Dù đã quyết định chuyển phủ tổng thống từ nhà xanh sang văn phòng mới tại quận Yongsan ngay khi nhậm chức, Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol dường như vẫn không thể thoát khỏi lời nguyền nhà xanh. Tối ngày 3 tháng 12, ông Yoon bất ngờ ban bố lệnh thiết quân luật, nhưng ngay lập tức bị Quốc hội bác bỏ. Hiện tại, ông đang phải đối mặt với nguy cơ bị luận tội, trong bối cảnh ngày càng nhiều lời kêu gọi yêu cầu ông từ chức, thậm chí đến từ chính các thành viên trong đảng quyền lực nhân dân mà ông đại diện. Với tình hình này, khả năng hoàn thành nhiệm kỳ của ông Yoon Suk Yeol trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Kể từ khi Hàn Quốc thành lập vào năm 1948, lịch sử chính trị nước này đã ghi nhận 13 tổng thống với 20 nhiệm kỳ, nhưng hầu hết các nhà lãnh đạo đều không rời nhiệm sở trong danh dự. Người nhẹ nhất là bị buộc phải từ chức, phải lưu vong ở nước ngoài, bản thân hoặc thành viên trong gia đình bị điều tra. Những người tệ nhất thì bị kết án tù, tự sát hoặc bị ám sát khi còn đương nhiệm. Ngoại lệ duy nhất hiện nay là cựu tổng thống Moon Jae-in, người vẫn sống an toàn tại quê nhà sau khi kết thúc nhiệm kỳ. Tuy nhiên, hầu hết những người tiền nhiệm đều có số phận bi kịch, từ Park Chung-hee, người bị ám sát khi tại nhiệm, đến Roh Moo-hyun, người tự sát sau khi bị điều tra, hay gần đây nhất là Park Geun-hye, người bị phế truất và ngồi tù sau một vụ bê bối lớn. Như chúng ta đã biết, các đời tổng thống của Hàn Quốc đều có kết cục bi thảm, lời nguyền nhà xanh đã trở thành biểu tượng cho những kết cục đầy rẫy biến cố của các đời tổng thống, khiến chiếc ghế quyền lực này không chỉ là vinh quang mà còn là gánh nặng lớn lao. Hôm nay, chúng ta hãy cùng kênh Nhất Thế Giới khám phá những câu chuyện ít được biết đến về cuộc đời và số phận của các nhà lãnh đạo Hàn Quốc, để hiểu thêm về những góc khuất đằng sau chính trị đầy kịch tính của xứ sở Kim Chi nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Lời nguyền nhà xanh là gì? Lời nguyền nhà xanh là một hiện tượng kỳ lạ trong chính trị Hàn Quốc, phản ánh những số phận bi thảm của nhiều tổng thống sau khi họ rời khỏi nhà xanh. Sự kiện tự sát, bê bối tham nhũng, ám sát và những cuộc sống lưu vong là những phần không thể thiếu trong câu chuyện về các tổng thống Hàn Quốc. Điều này phản ánh một phần sự khắc nghiệt của chính trị Hàn Quốc, nơi các nhà lãnh đạo, sau khi kết thúc nhiệm kỳ, thường phải đối mặt với những sóng gió lớn trong cuộc sống cá nhân và sự nghiệp. 1. Tổng thống đầu tiên bị buộc phải từ chức, sống lưu vong. Sin Man-ri Lý Thừa Vãn là tổng thống đầu tiên của Hàn Quốc, người lãnh đạo phong trào đòi độc lập trong thời kỳ thuộc địa của Nhật Bản vào năm 1945, sau đó thành lập Đại Hàn Dân Quốc với sự hỗ trợ của Mỹ. Ông đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống đầu tiên vào năm 1948 và duy trì quyền lực cho đến năm 1960. Ông cũng bị chỉ trích về tham nhũng và các hành vi độc tài trong các nhiệm kỳ của mình. Tháng 4 năm 1960, sau khi ông Sin Man-ri được bầu làm tổng thống Hàn Quốc lần thứ tư, các cuộc biểu tình của sinh viên trên toàn quốc đã nổ ra do gian lận trong quá trình bầu cử. Ngày 26 tháng 4 năm 1960, ông buộc phải tuyên bố từ chức do áp lực. Sau đó, ông sống trong lưu vong ở Hawaii, Mỹ và không bao giờ trở lại Hàn Quốc. Từ khi rời nhà xanh, ông sống một cuộc sống cô độc và mờ nhạt cho đến khi qua đời vào tháng 7 năm 1965 tại Honolulu, Hawaii. Từ đó, ông trở thành một trong những nhân vật mà người dân Hàn Quốc có quan điểm mâu thuẫn. 2. Tổng thống Yoon Bo-son bị đảo chính quân sự và buộc phải từ chức. Sau khi ông Sin Man-ri ra nước ngoài sống lưu vong, ông Yoon Bo-son được bầu làm tổng thống vào tháng 8 năm 1960. Ông chủ yếu là một tổng thống bù nhìn và không có nhiều ảnh hưởng trong việc điều hành đất nước và quyền lực thực sự nằm trong tay quân đội. Chưa đầy một năm sau, ông Park Chung-hee, khi đó là phó tư lệnh tập đoàn quân dã chiến số 2 của quân đội Hàn Quốc, đã phát động cuộc đảo chính quân sự ngày 16 tháng 5 năm 1961, sau đó lên nắm quyền kiểm soát thực tế Hàn Quốc. Ông Yoon Bo-son bị buộc phải từ chức vào tháng 3 năm 1962. Sau đó, ông thành lập đảng Dân Chủ mới, đặt nền móng cho cuộc bầu cử của các tổng thống Kim Dae-jung và Roh Moo-hyun. Ông Yoon Bo-son qua đời vào tháng 7 năm 1990. 3. Tổng thống Park Chung-hee bị ám sát. Ông là người đã đưa Hàn Quốc thoát khỏi nghèo đói và phát triển mạnh mẽ trong suốt những năm 1960 đến 1970. Park Chung-hee là một nhân vật đầy quyền lực, nhưng cũng đồng thời bị chỉ trích vì chế độ độc tài của mình. Park Chung-hee phát động cuộc đảo chính quân sự để giành chính quyền vào năm 1961.
Ông bắt đầu giữ chức tổng thống từ năm 1962. Năm 1963, ông ra tranh cử tổng thống với tư cách là ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Cộng Hòa và trúng cử. Trong nhiệm kỳ của ông, nền kinh tế Hàn Quốc phát triển nhanh chóng và mức sống của người dân được cải thiện đáng kể. Tuy nhiên, cách thống trị kiểu độc đoán của ông đã bị chỉ trích. Ngày 15 tháng 8 năm 1974, vợ của Park Chung-hee là bà Duk Jong-so vô tình bị Moon Se-kwang, người của Triều Tiên, người đến ám sát Park Chung-hee, nhưng không thành, và bà bị thiệt mạng vì trúng đạn lạc. Đến ngày 26 tháng 10 năm 1979, ông Park Chung-hee bị ám sát bởi Kim Jae-kyu, người đứng đầu cơ quan tình báo trung ương Hàn Quốc, bắn chết. Sự kiện này đánh dấu sự kết thúc đột ngột và đầy bi thảm của một trong những người lãnh đạo mạnh mẽ nhất trong lịch sử Hàn Quốc. 4. Tổng thống Choi Kyu-ha bị buộc từ chức. Choi Kyu-ha, 1979 đến 1980, là tổng thống tạm thời sau cái chết của Park Chung-hee. Tuy nhiên, quyền lực thực sự nằm trong tay quân đội và ông không thể kiểm soát tình hình chính trị. Ông Choi bị lật đổ trong cuộc đảo chính của ông Chung Do-hwan vào năm 1980 và sau đó sống cuộc đời lưu vong. Ông Choi mất vào năm 2006 ở tuổi 87. 5. Tổng thống Chung Do-hwan bị kết án tù chung thân. Ông Chung Do-hwan, vốn là một quân nhân, lên nắm quyền sau khi phát động cuộc đảo chính quân sự năm 1979 và được bầu làm tổng thống năm 1980. Dưới sự lãnh đạo của ông, nhiều vụ đàn áp đã diễn ra, đặc biệt là vụ thảm sát Gwangju, một sự kiện đẫm máu với hàng trăm người thiệt mạng. Năm 1987, phong trào Dân chủ tháng 6 nổ ra ở Hàn Quốc và ông Chung Do-hwan chấp nhận đề xuất bầu cử tổng thống trực tiếp của người kế nhiệm Roon Tae-woo. Sau khi từ chức tổng thống năm 1988, ông Chung Do-hwan sống ẩn dật cùng vợ. Năm 1996, ông bị tòa án Hàn Quốc đã kết án tử hình vì tội chủ động tham gia phản loạn quân sự và gây nội loạn, âm mưu sát hại cấp trên và nhận hối lộ. Bản án sau đó được giảm xuống tù chung thân. Tháng 12 năm 1997, ông Chung Do-hwan được Tổng thống Kim Jong-sam ân xá và được thả vào đầu năm 1998. Ông sống cuộc đời yên bình cho đến khi qua đời vào tháng 11 năm 2021. 6. Tổng thống Roon Tae-woo bị kết án 22 năm tù. Ông Roon Tae-woo là người kế nhiệm Tổng thống Chung Do-hwan và là một trong những người có vai trò trong việc chuyển giao Hàn Quốc từ chế độ quân sự sang dân chủ. Tuy nhiên, nhiệm kỳ tổng thống của ông cũng gặp nhiều thách thức với các cuộc biểu tình trên đường phố và bất ổn kinh tế. 2 tuần trước khi hết nhiệm kỳ, Roon bị coi là chính trị gia tồi tệ nhất Hàn Quốc. Sau khi rời Nhà Xanh, ông Roon bị kết án 22,5 năm tù vì cuộc đảo chính năm 1979 và tham nhũng vào năm 1996, nhưng sau đó ông được cựu Tổng thống Kim Jong-sam ân xá vào năm 1997. Năm 2013, gia đình của ông Roon đã giúp ông trả nốt khoản tiền tham nhũng trong nhiệm kỳ tổng thống. Ông Roon qua đời vào năm 2021 và một lần nữa, hình ảnh của ông bị phê phán bởi những bê bối tham nhũng và phản quốc. 7. Tổng thống Kim Jong-sam có con trai cả vướng tội tham nhũng. Ông Kim Jong-sam được bầu làm tổng thống vào năm 1992. Trong nhiệm kỳ của mình, ông đã cố gắng tăng cường cải cách kinh tế và chính trị, đồng thời dốc sức chống tham nhũng. Ông đã đưa 2 cựu tổng thống là Chung Do-hwan và Roon Tae-woo ra tòa, triển khai chiến dịch chống tham nhũng quy mô lớn. Sau khi kết thúc nhiệm kỳ, ông không phải chịu án phạt hay gặp những sự kiện bi thảm, nhưng hình ảnh của ông trong lòng người dân không phải lúc nào cũng được ca ngợi, nhất là trong bối cảnh khủng hoảng tài chính châu Á. Ông Kim đã quản lý kinh tế yếu kém. Khi nhiệm kỳ của ông sắp kết thúc vào năm 1997, nội các của ông Kim Jong-sam đã không thể xử lý thỏa đáng cuộc khủng hoảng tài chính châu Á, dẫn đến cuộc khủng hoảng tài chính 1997-1998 khiến một số tập đoàn của Hàn Quốc sụp đổ, buộc chính phủ phải nộp đơn xin vay tiền với gói cứu trợ 58 tỷ đô la Mỹ từ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF để vượt qua khủng hoảng. Tháng 1 năm 1997, vụ bê bối cho vay của công ty thép Hanbo bị vạch trần. Con trai của ông là Kim Hyun Cheon bị bắt và bỏ tù vì nhận hối lộ, trở thành con trai đầu tiên của một tổng thống đương nhiệm bị bắt trong lịch sử Hàn Quốc.
Ông Kim Jong Sam đã kết thúc nhiệm kỳ của mình và qua đời vào tháng 11 năm 2015. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.